Xin chào tất cả các bạn. Video bánh bao lần đầu tiên mình làm thì được rất là nhiều người ủng hộ, nhưng nó cũng hơi bị dài dòng và hơi bị khó hiểu cho nhiều người, cho nên là mình cũng nhận được rất là nhiều yêu cầu là mình nên làm lại một cái video khác. Cho nên hôm nay mình sẽ làm lại một video về bánh bao, và với cách làm cũng có hơi thay đổi chút xíu và định lượng, nhưng mình sẽ làm lại một cách rõ ràng, ngắn gọn nhất và dễ hiểu nhất cho tất cả mọi người theo dõi nhé. Và sau đây là cách làm của mình. Và trước tiên là mình chuẩn bị cái phần bột cái. Mình cần có 150ml sữa tươi, sữa nhiệt độ phòng không lạnh, 4g đường là 1 muỗng cà phê đường, 6g men khô nở nhanh instant dry yeast, và bột mì là 150g bột mì, ở Việt Nam gọi là bột mì số 8, hay là còn gọi là cake flour, bột mì mà có cái hàm lượng protein thấp để mà làm bánh bông lan đó. Nếu muốn để cho cái bánh của mình nó thơm ngon nhất thì các bạn nên ủ bột cái qua đêm trong tủ lạnh nhé. Trộn bột xong là các bạn cất ngay vô trong tủ lạnh. Còn nếu mà các bạn muốn làm liền thì các bạn ủ cỡ 50 phút nở gấp 4 rồi mình làm. Và sau đây mình chuẩn bị cái phần nhân thì các bạn làm theo cái sở thích riêng, mình muốn cho cái gì thì mình cho. Cái thành phần nguyên liệu chi tiết mình để ở phần mô tả ở phía dưới video, các bạn tham khảo nhé. Cái phần bột cái mình để qua đêm trong tủ lạnh đó các bạn, nó nở gấp 4, các bạn thấy không? Đó, bây giờ qua ngày hôm sau thì mình chuẩn bị cái phần bột chính thôi. Mình cần có là 500g bột mì số 8 hoặc là cake flour, và toàn bộ bột cái. Đường thì mình cần có 80g, 5g muối, baking powder bột nở mình cần có 4g, nước chanh thì mình cần có 15g, lòng trắng thì mình cần có một cái là cỡ 30g, và sữa tươi là mình cần có 210g sữa tươi, mỡ heo hoặc là dầu ăn 35g. Mình trộn đều lên. Các bạn không có máy thì các bạn trộn tay cũng được nha, tại vì bánh bao mình không có chặt nhồi kỹ đâu, mình chỉ nhồi cho nó vừa đủ đều hết là được nhé. Còn này mình trộn máy thì mình trộn chừng 5 phút ở cái tốc độ thấp nhất đó các bạn. Mình trộn cho nó đều hết, cho nó tạo thành một khối. Các bạn thấy cái bột của mình nó không có mịn đâu, thấy không? Không cần mịn luôn các bạn. Các bạn chỉ cần trộn cho nó đều lại là được. Rồi sau đó các bạn cho ra thớt, các bạn nhồi sơ sơ lại cho nó mịn mịn cái cục bột đó. Rồi xong rồi các bạn đậy lại, các bạn cho nó nghỉ 10 phút. Cái cục bột của mình các bạn để ý nó hơi chảy xệ chút xíu, nó hơi ướt ướt như vậy nha các bạn, không quá ướt. Nếu mà ướt càng nhiều thì bánh ra sẽ rất là ngon nhưng mà rất là khó tạo hình nha các bạn, mà không nên khô quá ha. Sau đó các bạn chia bột. Với cái lượng bột như thế này thì mình chia được 18 phần đều nhau. Nếu mà các bạn muốn cân thì mỗi phần cỡ 65g nha các bạn. Các bạn nhìn cái cách làm của mình mà làm theo nhé. Mình ve tròn lại cái cục bột, sau đó mình để bột nghỉ chừng 15 phút rồi bắt đầu là mình tạo hình. Ở đây là mình có thêm là một ít lạp xưởng mình cắt lát nè, trứng luộc thì mình cắt làm tư nè. Thì mình có cái clip bánh bao tạo hình rất là dễ theo cái kiểu trái đào đó các bạn. Nếu mà các bạn không có muốn tạo hình theo cái kiểu bắt muối như thế này thì các bạn tạo hình theo cái đó, hoặc là các bạn ve tròn lại cũng được. Tạo hình thì các bạn để cái mặt láng phía dưới, cái mặt ở đáy thì các bạn để lên trên, rồi các bạn cán cho nó tròn, xong rồi các bạn cán vô như thế này nè, để cho ở giữa cái miếng bột nó dày lên như vậy nhé. Mình bắt đầu mình cho nhân thì cỡ chừng một muỗng canh hỗn hợp nhân, rồi mình cho một lát lạp xưởng, một miếng trứng vô. Bắt đầu mình bắt muối, thì các bạn bắt muối các bạn để trên cái thớt vậy, các bạn bắt thì nó dễ hơn là các bạn cầm ở trên cái tay á.
thì các bạn túm nó lại giống như mình làm vậy đó nha. Xong rồi bắt đầu mình xe cái bánh lại cho nó tròn, nó đứng cái bánh lên. Cái công thức làm bánh bao này các bạn có thể dùng bột đa dụng cũng được, bột cake flour cũng được nhé. Mình có ở nhà mình có bột gì thì mình dùng bột đó, không nhất thiết phải tìm đúng cái bột mình muốn đâu nhé. Và bột thì có tẩy trắng thì nó sẽ đẹp hơn, nhưng mà nếu ngon hơn thì là bột không tẩy trắng. Mỗi nguyên liệu ở trong công thức này là nó đều có một cái tác dụng, một cái công dụng riêng của nó, cho nên là các bạn đừng có thay đổi gì hết giùm mình nha các bạn. Nếu mà mình không ăn trứng thì mình có thể bỏ cái phần trứng và mình thay thế bằng cái phần sữa tươi cũng được ha. Nếu các bạn nào lần đầu đến với kênh My Love Cooking và nếu thấy thích thì hãy nhấn đăng ký kênh ủng hộ cho mình với nhé. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Khi mà các bạn làm xong á, thì các bạn ủ, nhớ để dành lại một cục bột nhỏ để mình quan sát cái độ nở của bột. Các bạn quan sát như vậy thì các bạn sẽ canh được cái cục bột nó nở dễ hơn á, và không có bị ủ lố đó các bạn. Ấn dẹp nó xuống rồi mình làm cái dấu gấp đôi, thì khi mà cái cục bột của mình nó nở gấp đôi là mình có thể đem hấp được đó các bạn. Nhiệt độ của mình là cỡ chừng 21 độ C, là mình ủ chừng 50 phút cho tới 1 tiếng. Bạn ủ bột thì các bạn cũng không có cần phải che cái bánh lại làm cái gì, mình để cho cục bột nó khô như vậy thì nó sẽ tạo ra một cái lớp vỏ bánh bao đó các bạn. Đó các bạn thấy không, khi mà cái cục bột mình tạo hình trước thì nó nở bự hơn cái cục bột mà mình tạo hình sau, thì mình sẽ đi hấp cái bánh mình đã tạo hình trước nhé. Cái sửng của mình á, thì mình hấp một lần 6 cái, thì mình sẽ hấp làm 3 lần nha các bạn. Giờ mình bắt một cái nồi nước lên, cái nồi nước sôi già nha các bạn. Mình cũng không có cần phải giấm phải gì hết á, mình bột nó mà là có tẩy trắng, nó trắng thì bánh nó trắng thôi à. Mình hấp trên lửa trung bình lớn, mình hấp trung bình lớn 12 phút. Mà ủ bột mà đủ nở đó các bạn hấp xong đúng giờ là các bạn mở nắp ra như vậy nè, cái bánh nó không hề bị xẹp đâu các bạn ha. Không có cần phải đậy nắp tắt lửa mà đợi 5-10 phút đâu. Mình ủ mà ủ lố là khi các bạn hấp xong các bạn mở nắp ra là nó bị xẹp liền, là nó ủ lố nha các bạn. Đó, cho nên là cái cách mà mình chừa lại cục bột, mình để mình quan sát là nó rất là chuẩn cái độ nở của bánh đó. Hấp xong mẻ đầu thì mình cứ tiếp tục mình hấp những mẻ sau cho đến khi hết nha các bạn. Thành phẩm của mình cái bánh của mình rất là mềm xốp và có độ đàn hồi. Bánh bao thì dĩ nhiên là ăn nóng thì nó ngon hơn là ăn nguội. Nhưng mà với cái cách làm mà khi nguội, cái vỏ bánh mình nó cũng không có bị khô thì mình vẫn thích hơn các bạn. Và dĩ nhiên rồi, bánh bao mà làm với lại bột tẩy trắng thì nó nhìn nó đẹp, nhưng mà nếu mình nói ngon á, thì mình thích cái loại mà bột mà nó không có chất tẩy trắng á, thì mình ăn mình cảm nhận được cái vị ngọt của bột, vị thơm của bột hơn là cái bột nó đã qua cái quá trình tẩy trắng đó các bạn. Mà muốn bánh mà chuẩn giống như hương vị ngày xưa luôn, hay là ngoài tiệm bán á, mà nó nứt cái vỏ bánh bao ra luôn á, là các bạn cần phải có bột khai thì nó mới được như vậy nhé. Còn như vậy đối với mình là nó cũng đã ngon lắm rồi các bạn. Cái vỏ bánh xốp mềm, trắng vừa. Và video của mình đến đây đã hết rồi. Mình cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Có gì thì cứ để comment bên dưới video, mình sẽ trả lời cho các bạn một cách sớm nhất. Mình chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn video lần tới.